Rồi các con quỳ xuống để tiếp hương. Thầy xin. Các con tiếp hương rồi dâng hương lên ngài. Con bắt đi xuống rồi mình Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đệ tử chúng con, Đệ tử chúng con nguyện đem lòng thành kính, nguyện đem lòng thành kính, gửi theo đám mây hương, gửi theo đám mây hương, phượng phất khắp mười phương, phượng phất khắp mười phương, cúng dường ngôi tam bảo, cúng dường ngôi tam bảo, nguyện trọn đời giữ đạo, nguyện trọn đời giữ đạo, theo tự tánh làm lành, theo tự tánh làm lành, cùng pháp giới chúng sinh, cùng pháp giới chúng sinh, cầu Phật từ gia hộ, cầu Phật từ gia hộ, tâm Bồ đề kiên cố, tâm Bồ đề kiên cố, chí tu học vững bền, trí tu học vững bền, xa biển khổ buồn mê, xa biển khổ buồn mê, chóng quay về bờ giác, chóng quay về bờ giác. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. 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 Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Hôm nay ngày 14 tháng 2 năm Quý Mão, Hôm nay ngày 14 tháng 2 năm Quý Mão, đệ tử chúng con tên là đệ tử chúng con tên là sinh ngày tháng năm, hiện cư ngụ tại địa chỉ thành tâm về chùa Phước Nghiêm, thành tâm về chùa Phước Nghiêm, dân hương hoa lễ phẩm cúng dường, dân hương hoa lễ phẩm cúng dường, mười phương chư Phật, mười phương chư Phật, chư vị Bồ Tát, chư vị Bồ Tát, lịch đại tổ sư, lịch đại tổ sư, cùng gia tiên tiền tổ, cùng ra tiên tiền tổ, chúng con thành tâm phúng tụng, chúng con thành tâm phụng tụng đại thừa pháp bảo tông kinh, đại thừa pháp bảo tông kinh, niệm Phật công đức, niệm Phật công đức. chúng con nguyện làm các điều lành, Chúng con nguyện làm các điều lành, hiếu dưỡng cha mẹ, hiếu dưỡng cha mẹ, nuôi dạy con cái nên người, nuôi dạy con cái nên người, tận tâm trong ngành nghề của mình, tận tâm trong ngành nghề của mình, tùy duyên giúp đỡ mọi người, tùy duyên giúp đỡ mọi người, hộ trì tam bảo, hộ trì tam bảo, nguyện đem công đức lành này, nguyện đem công đức lành này hồi hướng Tây phương, hồi hướng Tây phương, trang nghiêm tịnh độ, trang nghiêm tịnh độ, trên đền bốn ơn nặng, trên đền bốn ơn nặng, ơn cha mẹ sinh thành, ơn cha mẹ sinh thành, ơn Phật thầy dạy bảo, ơn Phật thầy dạy bảo, ơn chúng sinh bồi đắp, ơn chúng sinh bồi đắp, ơn quốc gia bảo vệ, ơn quốc gia bảo vệ, lại đem công đức lành này, lại đem công đức lành này cứu hộ chúng sinh trong ba đường dữ, cứu hộ chúng sanh trong ba đường dữ, địa ngục ngạ quỷ súc sinh, địa ngục ngạ quỷ súc sinh, nguyện cho mưa hòa gió thuận, nguyện cho mưa hòa gió thuận, thiên tai dịch bệnh tiêu trừ,
thiên tai dịch bệnh tiêu trừ, chiến tranh chấm dứt, chiến tranh chấm dứt, nhân loại an lạc. Nguyện cho cha mẹ hiền tiền, nguyện cho cha mẹ hiền tiền, tăng phước tăng thọ, tăng phước tăng thọ, chúng con và tất cả mọi người, chúng con và tất cả mọi người có sức khỏe niềm vui, có sức khỏe niềm vui. Nguyện cho Phật sự tại chùa Phước Nghiêm, nguyện cho Phật sự tại chùa Phước Nghiêm thành tựu như pháp, thành tựu như pháp, ni chúng tinh tấn tu hành, ni chúng yên tấn tu hành, đắc thành đạo quả, đắc thành đạo quả, rộng độ chúng sinh, rộng độ chúng sinh, mãn bồ đề nguyện, mãn bồ đề nguyện. lại nhớ ơn sinh thành dưỡng dục, lại nhớ ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ một đời nhiều đời, của cha mẹ một đời nhiều đời. chúng con nguyện kỳ siêu, chúng con nguyện kỳ siêu, gia tiên tiền tổ, gia tiên tiền tổ, nội ngoại tôn thân, nội ngoại tôn thân. Bây giờ thầy đọc thôi, các con lắng nghe. Kỳ siêu chánh hương linh Phạm Thị Chuẩn, pháp danh Diệu Minh, hưởng thọ 88 tuổi. Kỳ siêu hương tinh Martin, kỳ siêu hương linh Rikina, kỳ siêu hương linh Trần Quốc Việt, kỳ siêu hương linh Nguyễn Văn Viên, kỳ siêu hương linh Cao Văn Thân, kỳ siêu hương linh chánh hương linh Bùi Thị Bảy, hưởng thọ 77 tuổi. Kỳ siêu hương linh Bùi Bội Đông, Tỉnh Bảo Tuyết, kỳ siêu chánh hương linh Ngô Văn Quân, hưởng thọ 60 tuổi. Nguyễn Thị Như, hưởng thọ 69 tuổi. Trần Đình Cầm, hưởng dương 54 tuổi. Kỳ siêu hương linh Nguyễn Thị Nhâm, hưởng thọ 89 tuổi. Cặp kỳ siêu hương linh Hoàng Thị Luyên, Lê Thị Mởi, Lê Thị Xuyến, Nguyễn Văn Bích. Cặp kỳ siêu chư hương linh Đẳng Đẳng, cặp kỳ siêu chư hương linh Đẳng Đẳng, của trăm họ, của trăm họ, tùng tự ký tự, tùng tự ký tự, bổn tự bổn địa, bổn tự bổn địa, tiền chủ hầu chủ, tiền chủ hầu chủ, chiến sĩ Trần Vong, chiến sĩ Trần Vong, đồng bào tử nạn, 25 loại cô hồn, 25 loại cô hồn, các thai nhi uổng tử, về đến đàn tràng, nghe lời Phật dạy, thấu rõ vô thường, xả lòng quyến luyến, nhất tâm theo Phật, mau được tái sinh, mau được vãng sinh, nguyện cho chư vị thần linh, Thiên Long Bát Bộ, thủ hộ Già Lam, bảo vệ đất đai của chúng Phật tử, thêm lớn phước lực, được hưởng quả báo sung mãn, nguyện oan gia tráng chủ, một đời nhiều đời, đồng đến đạo tràng, đồng học đồng tu, xả lòng oán thù, an vui giải thoát. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát, Nam mô chứng minh sư Bồ Tát, Nam mô chứng minh sư Bồ Tát, Nam mô